Xin chào quý vị và các bạn, tôi là Thu Thủy đến từ công ty cổ phần xây dựng Từ Đường Kisato. Các bạn thân mến, kết cấu nhà cổ truyền tương đối phức tạp với nhiều chi tiết cấu tạo khác nhau. Trong đó, cách gọi tên các loại cột với mỗi vùng miền thì lại khác nhau. Cho nên trong video ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tổng hợp tên gọi các loại cột trong nhà cổ truyền để các bạn được nắm rõ nhé. Cột là trụ đỡ của căn nhà, gần như toàn bộ trọng lượng của căn nhà đều được đặt trên hệ thống cột này. Hệ thống cột trong kiến trúc nhà cổ truyền gồm cột cái, cột quân, hay còn gọi là cột con và cột hiên. Theo đó, cột cái được xác định là cột chính của nhà và các cột quân sẽ có kích thước phụ thuộc vào cột cái. Số lượng cột cái tùy thuộc vào quy mô công trình và thường là chỉ có một hàng cột cái và nhiều là hai hàng. Cột quân hay còn gọi là cột con là các cột có kích thước nhỏ hơn cột cái và được liên kết với cột cái bằng các xà nách, quá răng. Cột hiên là loại cột có chiều cao thấp nhất và đặt bên ngoài hiên phía trước của tam cấp để đỡ phần mái đua phía trước hiên. Hy vọng với những chia sẻ vừa rồi, các bạn có thể hiểu rõ được tên gọi các loại cột trong nhà cổ truyền. Nếu bạn đang băn khoăn chưa biết xây dựng ngôi nhà từ đường cho dòng tộc mình như thế nào, thì hãy điền ngay thông tin vào đường link dưới đây. Ngay sau khi đăng ký, bạn sẽ nhận được bộ sưu tập 1.000 mẫu từ đường đẹp được gia chủ trên khắp 63 tỉnh thành yêu thích và lựa chọn. Qua đó, giúp bạn có thêm nhiều ý tưởng hay cho quá trình xây dựng nhà từ đường, nhà thờ họ. Đồng thời, Kisato sẽ luôn sẵn sàng lắng nghe mọi tâm tư, nguyện vọng của bạn để đưa ra tư vấn một cách tận tình nhất. Hãy để chúng tôi đồng hành cùng bạn xây dựng công trình mang nhiều ý nghĩa này. Kisato tự hào là đơn vị thiết kế và thi công nhiều công trình nhà thờ họ, nhà tư đường nhất tại Việt Nam. Với hệ thống 6 cơ sở trải dài từ Bắc tới Nam, đội ngũ chúng tôi Kisato sẵn sàng phục vụ quý gia chủ trên khắp cả nước. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những số tiếp theo.